bạn đã xem rất nhiều video ăn Tết tại Mỹ rồi đúng không? Nào là Tết ở California, rồi Tết ở Úc hay những cái Tết ở những nơi có đông người Việt sinh sống. Nhưng các bạn đã từng xem qua ăn Tết tại những chủ doanh nghiệp có trại gà ở Mỹ chưa? Một cộng đồng đặc biệt, những người Việt xa quê vừa làm nông trại vừa giữ truyền thống. Và nơi đó có một tên rất thân thương, Tết làng gà tại North Carolina. Một lễ Tết rất riêng, rất thật và có thể nói là độc quyền trên kênh The Vlog Show. Giờ thì các bạn cùng mình xem Tết ở làng gà có gì đặc biệt nhé. Chào mừng mọi người đã đến với kênh The Vlog Show. Mình là Lưu với Like, Love and Look. Hôm nay chúng ta sẽ không đi chợ, không săn đồ sale, mà chúng ta hãy đi ăn Tết cùng làng gà North Carolina tại Mỹ. Nào mời mọi người cùng mình vào bên trong xem có gì hot nhé. Anh chị nào mà có mặt ở đây á, là con cháu nó phải đi theo mình từ sáng. Ok, so cái cặp thứ nhất là có hai đứa em nha, Ryder and Nate. Who is parents of Ryder and Nate? Ít ai biết rằng để có một ngày Tết như thế này, cộng đồng mình đã bắt đầu chuẩn bị từ nửa năm trước. Những buổi họp sau giờ làm, sau những ngày dài ở trại, mỗi người một tay, mỗi người một phần việc nhỏ. Ai cũng tự nguyện góp sức theo cách của mình. Và những buổi họp như thế này là một hành trình chuẩn bị cho Tết làng gà chính thức bắt đầu. Thì ngày mai em rất là cần actually I need 4 or 5 people. Nhưng mà phải bỏ nước thêm vô hay gì đâu rồi mới đứng. Giờ phải cắt ngắn chút nữa là cỡ ngang đây nè thôi. Cắt ngang đây để thử này, thử nó đứng nó cỡ nào. Đi xuống cái đó thì để đo. Bỏ nước vô là vừa là nó sẽ đứng đó. Làng gà của North Carolina. Bây giờ chúng tôi đang chuẩn bị cho những bình hoa để ngày mai lên đây là bình hoa đây đó, bình hoa rồi đưa mồng mà mớ giờ này mà Huệ mồng mà mớ. Ủa rồi Huệ hết mông hết mớ rồi à? Hết mồng mớ rồi. Rồi chứ Huệ rắn gì? Sư Huệ bay trường vào xuân chưa em. Ủa cha! Một ngày trước sự kiện, không phải ở hội trường, không phải trên sân khấu, mà là tại nhà của một người anh chị trong làng gà. Ở đây, mọi người vừa tổng duyệt văn nghệ, vừa cắm trước từng bình hoa cho ngày mai. Và như mọi khi, các chị trong làng gà lại âm thầm chuẩn bị sẵn đồ ăn cho mọi người tập duyệt. Không cần phải ồn ào, không cần phải hoành tráng, chỉ cần một căn nhà đầy tiếng cười là biết Tết đã thật sự chạm ngõ rồi. Và giữa những buổi tập như thế này, không khí còn ấm hơn khi một bàn đồ ăn được chuẩn bị sẵn cho mọi người lấy sức. Một ngày trước sự kiện là vậy đó, tập văn nghệ trong phòng khách, cắm hoa trên bàn. Và rồi khi buổi tổng duyệt khép lại, mọi thứ đã sẵn sàng, chỉ còn chờ đến 9 giờ sáng ngày hôm sau. Giữa lòng tiểu bang North Carolina của nước Mỹ, Tết làng gà North Carolina lần thứ 6 chính thức diễn ra tại Pinehurst. Ngay trong khuôn viên nơi tổ chức năm nay, các bạn có thể thấy cả trường đua ngựa, một nét rất đặc trưng của địa điểm năm nay. Nhưng hôm nay
sự rộn ràng nơi đây không chỉ đến những vòng đua ấy, mà đến từ một cộng đồng rất đặc biệt. Người ta gọi nhau bằng cái tên thân thương, làng gà. Đây không phải là một ngôi làng theo nghĩa địa lý, mà là cách những người Việt làm chủ các trại nuôi gà tại North Carolina gọi nhau. Có người nuôi gà thịt, có người nuôi gà trứng, sống rải rác ở nhiều nơi khác nhau, nhưng cùng một ngành nghề, cùng hành trình lập nghiệp nơi đất khách, nên dần dần trở thành một cộng đồng gắn bó. Từ những ngày đầu còn giản dị, cộng đồng ấy đã lớn dần theo từng năm, và năm nay Tết làng gà chính thức bước sang năm thứ 6. Và cũng trong năm thứ 6 này, vì số lượng người tham dự ngày càng đông, sự kiện đã được dời sang một không gian rộng rãi hơn, đó là Fairburn, một địa điểm phù hợp với cộng đồng ngày càng phát triển. Giờ thì cùng mình vào bên trong xem làng gà đang chuẩn bị cho đêm nay như thế nào nhé. Vừa bước vào thôi là cảm nhận được sự đầu tư và tâm huyết, không gian rộng rãi, sân khấu nổi bật và từng chi tiết trang trí đều mang đậm không khí Tết. Một không gian đủ lớn cho 500 khách và năm nay khoảng hơn 300 người hội tụ với tổng cộng 32 bàn tiệc, vừa đủ đông để rộn ràng, vừa đủ thoáng để cảm thấy dễ chịu. Con hái rửa. Con hái cho bác mẹ nuôi quá. Đây là background chủ đề ông đồ năm nay. Theo mình được biết là từ ý tưởng của ban trang trí gửi qua designer bên Hàn Quốc, rồi in ấn tại Mỹ để hoàn thiện. Dù chỉ là một tấm background, nhưng năm nay mọi thứ đều được làm một cách chỉn chu và trọn vẹn nhất có thể. Đó, tôi một người đè, một người bét nó ra mà giờ sọ nó vô. Được chưa? Ôi trời ơi, tôi chỉ ra là túng hóc liền không? Đè không biết cái nào nó sình lên mới chịu, ok? Không sình lên là không được. Đó. Trời này vô lỗ đúng luôn á. Ta nói không có đi với kinh là không bao giờ là được gì hết trơn á. Nãy giờ mới được kinh nghiệm. Hả? Rồi. Trời ơi, giờ làm kinh nghiệm đầy mình thật luôn á. Một phát đúng liền. Tôi ra vô lỗ là tôi bóp nha. Anh chút bóp luôn. Rửa mà làm. Cứ rửa mà làm. Có video gì? Video tôi đang trong sáng mà ông. Mình đã trong sáng rõ ràng không? Rõ ràng tôi đè xuống cho bà này banh ra bét đó đã. Từ ba từ từ. Bét hả chị? Bét sao chị? Bét sao mày xỏ vô? Rồi đè. Trời, bét để xỏ vô nữa hả? Đè cái méo. Bà đây. Từ từ. Chút nữa. Người đâu một. Ai cho cái này nó không kịp. Như các bạn có thể thấy, dù đã tổng duyệt từ trước đó và sáng sớm hôm nay lại tiếp tục có mặt từ rất sớm, nhưng không ai than mệt, ai cũng cười nói vui vẻ, vẫn trêu đùa nhau, không khí đúng nghĩa gia đình.
Bên cạnh đó là hình ảnh bản đồ Việt Nam, một ý tưởng do chính các anh trong cộng đồng đề xuất và thực hiện. Từng chi tiết được cắt và hoàn thiện rất cẩn thận. Và tối nay, đúng 6 giờ, hình ảnh ấy sẽ xuất hiện trên sân khấu trong phần mở màn của chương trình. Những chậu hoa trung tâm bàn đã được chuẩn bị từ hôm trước. Sáng nay, các chị tỉ mỉ chỉnh lại từng cánh hoa, thêm nước, cân lại bố cục, để mỗi bàn đều có một điểm nhấn nhẹ nhàng, sang trọng không kém gì một tiệc cưới. Bên cạnh phần trang trí, khu vực quầy bar cũng đã sẵn sàng. Những năm gần đây, làng gà thường chuẩn bị bia tươi, rất hợp cho một đêm hội như thế này. Còn với các em nhỏ, quầy trà sữa boba gần như đã trở thành truyền thống mỗi năm, vừa là nước uống, vừa là niềm vui riêng của tụi nhỏ. Âm thanh và ánh sáng cũng đang được kiểm tra lần cuối, từ dàn loa, micro cho đến hệ thống đèn sân khấu. Ban kỹ thuật đã chuẩn bị từ trước để mọi thứ vận hành thật trơn tru. Với một đêm văn nghệ, âm thanh là yếu tố không thể thiếu. Ban tổ chức năm nay cũng đã chuẩn bị những phần quà tri ân dành cho các nhà tài trợ. Xem tới đây chắc nhiều người cũng đang thắc mắc, ai là những đơn vị đã đồng hành cho một chương trình quy mô như vậy, đúng không? Một lát nữa mình sẽ bật mí cho các bạn nhé. Và ngay bên cạnh đó là những vật kỷ niệm dành tặng cho các anh chị đã gắn bó lâu năm với ngành. Không chỉ là món quà mà còn là một dấu ấn cho hành trình làm nghề của mỗi người. Nãy giờ mình xem không khí chuẩn bị bên trong rồi, giờ cùng mình ra ngoài xem các anh set up phía ngoài đã hoàn thành tới đâu rồi nhé. Ok. Vậy nói thêm xe giấy này nha em hả? Đi bên trong, nguồn nó vào trong á. Ok rồi, đặt xuống đi để đặt. Đi trong có lồng đèn á, cho nó có lồng đèn. Trong này gió bị bay nữa Đó, không có bay. cà phê hay gì vậy? Run nó vào thế, run nó vào dưới đó. Định là chơi không đốt được pháo chơi này cho nó nổ hả? Cũng hay. Ủa mà sao nó rối tung Nó bự quá. nó cầm xài không? Nó bự quá. Cứ cầm đi chứ nên phải cầm cho mình bỏ đâu ra, rác luôn mình bỏ ra. There should be a trash can to your right. Lấy cái kia trước đi. Đi bay đi này. Thì mai đi hả? Cái nữa, một cái là đi lên qua cái thẳng đây. Cho nó phù hợp với quạt cái cây cục. Ok, đó, lại ra. Cái nữa càng tốt, cái nữa càng tốt. Để làm cái cây ngang lên. Nhìn những hình ảnh như thế này mới thấy cộng đồng mình gắn kết đến nhường nào. Mỗi người một việc nhưng cùng chung một mục tiêu. Chỉ cần con ngủ yên là hay, anh đâu cần ai gọi là người hùng. Chỉ cần em vẫn cười bên bên, chỉ cần con vẫn gọi ba ơi, thế là nơi hòa thành thiên đường.
Trong khi người lớn tất bật chuẩn bị, các em nhỏ cũng đang miệt mài tập luyện cho tiết mục múa lân tối nay. Đây là khu vực phía sau hội trường, nơi công tác hậu cần đang diễn ra. Chiếc xe bán tải kia là của đội ngũ nhà hàng từ Atlanta, Georgia, được ban tổ chức mời đến phục vụ phần ẩm thực tối nay. Cùng mình vào trong xem không khí trong bếp bây giờ như thế nào nhé. Đến lớn nắng còn mơ mà anh đã ra đường, mọi xã hội người ta tính toán ai hơn ai từng chút từng độ, còn anh chỉ mong nhà êm ấm. Vợ đừng buồn con khói khô chơi vơi, anh không hay nói lời hoa mỹ, chỉ lặng im gây dựng mãi nhà mình, và trong tim luôn đầy câu. Các chú trong đội bếp đang tranh thủ sơ chế nguyên liệu từ rất sớm, vì sợ mùi thức ăn ảnh hưởng đến không gian bên trong hội trường, nên mọi người đã dựng lều và nấu ở khu vực phía ngoài. Mọi khâu chuẩn bị đều được làm rất sạch sẽ và gọn gàng. Dạ, hai chú, dạ khỏe. Dạ, có gì chú? Vì khu nấu được bố trí riêng bên ngoài, nên khu bếp chính của hội trường vẫn rất sạch sẽ và gọn gàng. Khu vực này cũng nối liền với phòng thay đồ, make up và hội trường chính. Thời gian đang đến rất gần, chỉ còn vài tiếng nữa thôi là đêm hội sẽ bắt đầu. Cùng mình vào lại bên trong xem trước giờ G mọi người đã chuẩn bị tới đâu rồi nhé. Trời ơi, sao mà nó dài quá vậy, sao mà xuống? Dạ. Nhân vải và con tôm nó cứ mường cạnh trời. Không dữ vậy, cái quần áo ra. Lan thấy sao, có thấy không? Đẹp thế. Và dĩ nhiên, áo dài là trang phục không thể thiếu trong tối nay. Mặc dù chương trình chính thức bắt đầu vào lúc 6 giờ tối, nhưng hàng năm vào 4 giờ chiều vẫn có phần đọc kinh. Vì nhiều bà con trong làng theo đạo, năm nay ban phụng sự cũng mời cha đến chủ sự phần đọc kinh trước khi bước vào chương trình chính. Rực trong nhà mình ngộ về đây ngỡ là xuân hí gió, chờ một trời mây xanh ghé đậu hiên ta. Sáng đầu năm nắng lên trước ngõ, những cành mai đua là biết xuân về. Nhà mình giọt sách từng hơi thở, gói hết buồn lo gửi lại hôm qua. Mẹ trao câu đối đó như lời hứa, năm mới hôm nay đẹp hơn năm trước. Cha pha ấm trà thơm mùi ký. Kim đồng hồ vừa chạm mốc 6 giờ tối, hội trường đã gần như đông đủ. Tiếng cười nói, tiếng chào hỏi vang lên khắp nơi. Ai cũng tranh thủ lưu lại những khoảnh khắc đẹp trước khi đêm hội chính thức bắt đầu. Và để mở đầu cho đêm hội,
Các em nhỏ cùng ban văn nghệ sẽ mang đến những tiết mục đầu tiên đầy tươi vui và ý nghĩa. Lâu trăm tuổi chúc mẹ cha vững vàng, tiền vô như đường, tiền giá như giọt cà phê. Vì lọ mình thương nhau quá, giữ tiếng cười này đừng để nhạt phai. Chúc ăn khang tới, chúc sung túc tới cả năm rực rỡ như mai nở trên. Và ngay sau phần khai mạc, không khí hội trường càng thêm sôi động với chương trình múa lân truyền thống. Như gói dòng ta, tuổi thơ quay về, bánh tết tròn mở ra náo nức như lúc đầu năm rộn ràng khắp nhà. Kịch kho chung thơm mùi Tết mới, ăn bột miến thời vui tới tận tim. Dưa hành giòn chua cay mà. Sau phần mở màn sôi động là phần giới thiệu các anh chị trong ban tổ chức của năm nay, những người đã âm thầm đứng sau để chuẩn bị cho chương trình được chu đáo và trọn vẹn. Và chắc mọi người còn nhớ, trước đó mình có bật mí về những đơn vị đã tài trợ cho chương trình Tết Làng Gà đúng không? Đó chính là những công ty đang đồng hành và làm việc cùng cộng đồng làng gà. Từ các ngân hàng, công ty bảo hiểm, công ty khai thuế, cho đến các văn phòng luật sư, họ đã đồng hành và tài trợ cho chương trình xuyên suốt 6 năm qua, góp phần duy trì và phát triển một ngày hội đầy ý nghĩa cho cộng đồng. Còn điều chưa kịp thì thôi gấp lại để xa bay xa, bình ngọ tới mang theo bơi. Quý vị cũng biết là chúng ta có được một cái tổ chức cho chương trình Tết hàng năm như thế này là do bao nhiêu sự cố gắng, bao nhiêu công sức, bao nhiêu sự hy sinh của tất cả anh chị em ở trong ban tổ chức để đóng góp một bàn tay, khả năng và giúp cho chương trình mới có được ngày hôm nay. Chúng ta vỗ một tràng tay để cảm ơn ban tổ chức. Và đại diện cho ban tổ chức đó là chị chủ tịch của làng gà. Chúng ta cùng chào đón, chị sẽ có gửi đôi lời gửi đến toàn thể quý vị. Chúng ta cùng chào đón chị Lê Ngọc Khánh. I am going to speak in Vietnamese first and then I'll go to English. Kính thưa tất cả các cô bác, anh chị em, đây là năm thứ 6 mình tổ chức, mình đến với nhau để ăn Tết tiền tất niên Bính Ngọ. Giống như Trí đã nói, được có ngày hôm nay, ban tổ chức đã tốn rất bao nhiêu thời giờ. Chúng con đã bắt đầu họp buổi đầu tiên vào tháng 7, có nghĩa là 5 tháng trước đây, và rất là nhiều công sức, rất là ngay cả về Việt Nam để mua những đồ trang trí cho chúng ta có một ngày vui hôm nay. Nhưng nếu ban tổ chức làm việc nhiều như vậy và không có người nào đến dự tiệc thì chúng ta sẽ không có cái buổi tiệc vui như ngày hôm nay. Vì vậy, tất cả những anh chị em làm gà của North Carolina là những người làm nên và là động lực cho ban tổ chức chúng con tổ chức cái buổi tiệc tất niên hàng năm. Xin cảm ơn tất cả các anh chị em làng gà đã đến đây dự buổi tiệc tất niên năm nay. Như các bạn thấy, để có một buổi tiệc như thế này, ngoài sự tài trợ về tài chính, còn rất nhiều công sức phía sau. Ban tổ chức phải chuẩn bị từng chi tiết, phải đảm bảo mọi người có mặt đông đủ. Và quan trọng không kém là việc đi từng người một, hỏi xem có thể hỗ trợ phần này, phụ trách phần kia hay không. Vì tất cả đều làm trên tinh thần tự nguyện, nên mình thật sự thấy điều đó không hề dễ dàng. 1, 2, 3, vô! Nói về phần ẩm thực năm nay, mình xin phép không nhận xét ngon hay dở vì mỗi người sẽ có khẩu vị khác nhau.
Năm nay, ban tổ chức đã mời nhà hàng đến phục vụ trực tiếp tại sự kiện. Riêng về khâu phục vụ, mình thấy các bạn làm việc khá nhanh nhẹn, chuyên nghiệp và rất dễ thương, không để khách phải chờ lâu. Theo mình được biết, mức giá cũng khá phải chăng. Mình sẽ để thông tin liên hệ ở đây để ai quan tâm có thể tham khảo thêm. Đó, hey, this is your stuff right here, bro. Cái này là anh chủ nhà Gặp ảnh là lên tà. Look at that. Nổi tiếng. No veggie for you, okay? Các chủ chạy gà nha, em chỉ có 2 câu đối ngắn gọn mà thôi nha. Gà to, gà khỏe, gà mau lớn. Cân nặng, tiền nhiều, ít làm. Trong lúc bà con đang thưởng thức bữa tiệc, ban văn nghệ của làng gà cũng mang đến rất nhiều tiết mục đặc sắc để phục vụ mọi người. Năm nay, các chị trong làng đầu tư khá nhiều cho phần trang phục. Có những bộ đồ, phụ kiện phải đặt mua tận Việt Nam, vì ở Mỹ không có. Về phần âm nhạc, làng gà của mình có rất nhiều anh chị em đam mê ca hát. Không phải ca sĩ chuyên nghiệp, nhưng khi mỗi người cất tiếng hát, mình thật sự cảm nhận được sự chân thành và cảm xúc. Rất tiếc là vì lý do bả quyền, nên mình không thể đưa các tiết mục đó lên YouTube để mọi người nghe được. Nhưng có một bài mình muốn chia sẻ với các bạn. Các bạn cùng thưởng thức qua bài hát được mang tên 10 năm em và anh, sáng tác và hát ca sĩ Vinh Lưu. Từ phố xa ta về miền quê, nghe gà gáy sáng gáy trưa gáy đêm. Ăn tháng trời em cười như thế, có em rồi sợ gì tiếng gà kêu. Có đôi khi anh lạc lối anh mong em là ngôi sao đêm tối. Cảm ơn em yêu thương chẳng phải giữa đồng sơn vẫn nắm tay nhau mãi. Khi anh giận em vẫn mỉm cười, khi anh gục ngã em nâng anh lên trời. Các bạn thấy thế nào? Đó là ông xã mình đó. Anh cũng có niềm đam mê âm nhạc, nên những lúc rảnh rỗi thường sáng tác vài bài cho vui. Bài vừa rồi có tên là 10 năm em và anh. Ngoài ra, 2 bài mình cùng làm nhạc nền trong video này là Bính Ngọ Về Đây và Anh Gánh Hết, cũng do anh sáng tác. Mình sẽ để link kênh YouTube bên dưới. Nếu các bạn thích, có thể ghé qua nghe thử, biết đâu lại hợp gu và nghe hoài không chán. Và cũng để mọi người yên tâm vui Tết, ban tổ chức cũng không quên mời cảnh sát Pinehurst đến hỗ trợ an ninh cho sự kiện. Tới gần khoảng 10 giờ tối, chương trình cũng dần khép lại. Khi bà con lần lượt ra về, phần dọn dẹp lại bắt đầu. Một công đoạn không thể thiếu sau mỗi sự kiện. Các anh chị lại cùng nhau phụ dọn dẹp, thu gom đồ đạc, chất lên xe. Những vật dụng còn sử dụng được cũng được cất giữ cẩn thận để năm sau có thể tiếp tục dùng lại.
mọi việc dọn dẹp gần xong thì cũng chỉ còn vài phút nữa là bước sang 12 giờ đêm. Mọi người ngồi lại với nhau dùng bữa muộn vì có anh chị lúc nãy còn bận diễn văn nghệ và lo hậu cần nên chưa kịp ăn uống gì. Và đúng thời khắc chuyển sang ngày mới, cả nhà cùng nhau chúc mừng sinh nhật anh Pháp, một người anh gắn bó lâu năm với làng gà. Một khoảnh khắc giản dị nhưng thật sự rất ấm áp. Ai có cầm cái ly nếu mà muốn chúc mừng birthday cho em uống hết. Rồi đi không uống hết. Bây giờ mày làm em rồi. Chỉ còn 2 tiếng đồng hồ nữa là em mới nói 46. 2 tiếng đồng hồ nữa là em 46 rồi nha. 1, 2, 3. Chúc mừng sinh nhật anh Hải. Xuất sắc, quá xuất sắc chứ là. Đi thưởng đi. Hả? Thưởng. Phải thưởng thôi. Cầm ly thưởng. Cầm ly thưởng. Ban văn nghệ. Mai mốt xuống ăn lại. Dạ. Ok. Tụ lại. Yeah. Làng gà không chỉ là một buổi gặp mặt, đó là lúc mọi người cùng nhau gìn giữ truyền thống để con em mình luôn nhớ về cội nguồn. Mình rất thích ghi lại những khoảnh khắc như thế này, những hình ảnh leo trèo, bưng bê, cùng nhau chuẩn bị. Nhìn thì đơn giản thôi, nhưng khi xem lại mới thấy sao mà thân thương đến vậy. Đôi khi, những điều đẹp nhất lại nằm phía sau sân khấu, rất thật và rất đáng trân trọng. Vậy thôi mình xin kết thúc video tại đây nha. Nếu các bạn thấy video này hay, xin tặng cho mình một like và bấm subscribe để không bỏ lỡ những video cực đỉnh tiếp theo. Và những dịp năm mới, kênh The Vlog Show xin kính chúc bà con năm mới an khang, thịnh vượng, sức khỏe dồi dào và mã đáo thành công nha. Lời chúc vứt gừng cay mà ấm môi cười, chả thấy đóng chuyện vui kể mãi. Tết là như vậy, chỉ cần có